Well, they say football's only a game, but you should try telling this Hello, lot. everybody, Without a and doubt, welcome it is to the week's today's most match. eagerly awaited contest. A sporting event which has magnificent scenery as its backdrop. It is tribal, and it has aroused the most primal of instincts in so many of us. And we are glad to have you alongside us for it. And we have in front of us this gloriously imposing arena. Absolutely perfect for a game of this nature. Well, if you did just miss it, we are up and running already. Well cut out, no margin for error there at all. Cannavaro does really well to win the ball there. And he's intervened well there. Well played, that has snuffed out the danger. Oh, there's a probing ball. Oh, Red, nice interception. For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Now it's Gullit. Oh, played right into his path. Van Basten. And the assistant referee rightly gives him offside. And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. Pass is coming off in quick succession here. Rummenigge. In with a header! Goal! Sporting! What a super header, dispatched beautifully. He did so well there, attacking the ball the way he did. He got a strong forehead behind that one. True Bangkok United are already chasing the game. They didn't envisage that. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. And the score is 1-0. Chouameni is there, and he can pick it up. Conte. Sporting are very much in charge here, dominating possession and a goal to the good. Now it's Van Basten. Beckenbauer. And he was quick to react. Kimmich. It's a promising run he's making on the right. Maldini. Maldini proves just a little bit too strong. And again, they run up against stubborn defending. It's an inviting looking ball, that. Messi. So what can they make of this? And it's Messi. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Can he get away here? Keeper's got good distance on that. Cannavaro spots it and intercepts. Koundé wins the duel this time. Could have been dangerous, but it came to nothing. Van Dijk cuts out the pass. True Bangkok United applying the press here, a high press. Yeah, we see this so often these days, but it does demand an awful lot of work rate and, of course, the discipline, because it has to be with everyone. It can't be with one or two. If that starts happening here, it'll just fall away. Yeah, and there are so much of them, but of course the returns can be terrific. Gullit. Now it's Kimmich. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. Sporting have really been terrific at snuffing out the threat. Now for something different. Cannavaro. Nice sequence of passes, this. Played towards the other side. And it's Maldini. Maldini going full steam ahead down the left flank. Now it's Forlan. Well timed, excellent interception. Conte. Chouameni cuts it out.
Sporting really should be happy to let this half run out now and go again second. Conte. Roberto Carlos charging forward down that flank. And that has earned a reprieve for the time being. That is Conte. That was always going to be the keeper's. And there's his chance to lead the counter. Well, that is one way to stop him. Van Basten. Saliba gets over and intercepts. Truthfully, it was hard to see any better outcome there. And it's Shevchenko. Rummenigge gets into some space. Oh, that's fabulous. Gets his head to it. It's run loose. Who's going to get there? And he's there to get it away. Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time. So the end of the first half, both teams have had their moments. There's been no shortage of talking points, but there has been just one goal, and that is the state of it at the break. 1-0. Any opinion you'd like to express on the first half? Yes, they're behind, but it's a reversible situation. As long as better defensive focus can avoid a second goal on the counter, they know they have the wherewithal to come up with what they need. Sporting come off having scored the only goal of the game so far. It's been tight, it's been exciting, and there is certainly plenty for us to chew on during the break. Substitution on the field, number 13, Messi. And the second half gets underway. Is number 8. Sporting carrying a one-goal lead. Passing nice and neat. Kimmich. Rummenigge. Forlan. He is Forlan! And that's what you call inspired goalkeeping. That's very, very good. You can't ask for much more than that. True Bangkok United with their first corner. The first in the game for either side, actually. Well, he got rid because he was under pressure. And that has put paid to that. If they want to counter, they could do with more speed. Conte. Now that looks a decent ball. There's no flag. Dealt with nicely by the defence. And that's been intercepted. That's great positioning. So good. Tries a shot! They've done it! 2 up now, and they are cruising. Well, it always comes down to the telling final pass, and that was a beauty. Sporting are doing very nicely, thank you. Yeah, and you have to say that the contrast of moods are very visible now. They really fancy themselves to go and wrap things up. Rummenigge. That dugout has had some relief at least, but now the harder work starts. They've got to push for more. Well seen, saw that coming. That was well played, well stopped. A real chance if he can get through. Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending and they got away with it. Yeah, they showed a vulnerability until the move was stifled. That'll have stirred a little concern. And he's straight offside. Rummenigge. Conte. Well, the moans and groans from the stands now are very audible. Now it's Van Basten.
Van Basten showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out. Looks a good ball through. He's away! Tomiyasu with a fine tackle. Cleared without hesitation. Oh, shooting chance! And it's Van Basten. Oh, that's a key interception. Beckenbauer. Shevchenko. And he's picked it up out wide. Rummenigge has created one goal already. Van Basten. Goalkeeper's ball. Sporting have it back and can go again. And he's picked out the run. And the shot! Surely now they are well and truly out of sight. And they are cruising away. Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on. Yeah, he was on. Sporting find a position of real strength now. They want to be quick here. It's breakaway time. Conte. Kimmich. He won't be happy with that one. Shevchenko. Now it's Van Basten. Some really good ball movement. Beckenbauer demonstrating his defensive quality there. Van Basten. That is a great ball. Oh, he's been caught napping. There's the shot! And he's there to belt it away. Koundé. Oh, a delicate chip through. Sporting are closing in on a comfortable win. Now, what about a counter-attack? Great defending, strong and determined. Now that's well seen too. No, that's been intercepted. Kimmich. Nicely aimed pass. Can he get it through? Kimmich. Rummenigge. Gullit was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. Roberto Carlos. And the referee brings it to a close. Sporting looking by any yardstick formidable, truly enjoyable to watch and clearly so together. That was a terrific day for them. Van Basten picking up the Man of the Match award, and no surprise there. Your final thoughts, Jim? I think we just saw a team winning by playing to their strengths. There was a clear picture of what they set out to do, and the players were determined to deliver it, and they did. Well, that's it for tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me, and to wish you all a very good evening.
Là miên man con sóng, là ánh nắng sớm mai, là lý do khiến tim anh đi nhầm lối. Lặng im em không nói, chỉ tiếng sóng cất lời. Một bài ca cho ta dắt lại gần bên nhau, thả hồng bay vào trong đám mây, lòng chợt yêu cả thế giới này. Chìm đắm trong phút giây khi ta gặp gỡ, một tình yêu đẹp như giấc mơ, biển dù em đưa ta đến gần hơn. Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and very visible that there is much pride around it. Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs. It is the perfect soundtrack. And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters. The scene overflows with colour and passion. You can see we've already started here. Oh, well played, well played. A proven leader, a proven winner, and a talisman for both club and country, Peter. Yeah, Gareth Bale is certainly all of those things. You can almost say he's the perfect attacker. Easily one of It's Eto'o! That's what you call inspired goalkeeping. Eto'o clearly thought he had the beating of the keeper. Bale! Ngừng khi môi anh hôn nhẹ vào môi em, thả hồng bay vào trong đám mây, lòng chợt yêu cả thế giới này. Chìm đắm trong phút giây khi ta gặp gỡ, một tình yêu đẹp như giấc mơ, biển dù em That đưa ta đến interception gần was hơn. most necessary. That was well played, well stopped. Barcelona with their first corner, first in the game for either side actually. Sakai plays, on he goes! And that's a point, the most elastic of saves. Mateus actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. Cầm tay em và What bên a em khi run! em khóc, khi em cười. And he gets rid in a hurry. Như dòng biển trắng ngày nào mà không ôm lấy cát. Và nơi biển khơi mênh mông nơi phía xa I chân think trời. he's done great there, Chẳng both thể reading nào it bằng and tình dealing yêu with anh it. dành cho em lúc này. Number 3 coming up. Cầm tay em và bên em khi em khóc, khi em Is cười. there and he can Cũng get giống that như clear. dòng biển trắng ngày nào mà không ôm lấy
the light is very much the colour green. Saka really looking the key component now with the concentration on width. Really unconvincing right now. It has to start in defence, but the whole team needs a wake-up call. It's loose. Who's going to get there? That'll be a throw-in. Ngày em đi, anh vẫn nghĩ cơn đau sẽ chóng tàn, mà ngần ấy thời gian vẫn chưa thể quên tên em. Và anh nghĩ sẽ đến lúc cơn sông kia khô cạn, nắng sẽ xóa tên em nhưng tiếc tay có mây đen. Người bảo ta lưng chừng nơi đây ngọn thác mất đang chiều đang trong tim tôi đang rơi. Thì tôi xin hẹn em chân trời khác, lúc hai ta đã đi hết cả cuộc đời. Đêm đang tới anh đang buồn mưa đang rơi, em quay bước ra đi sẽ là bờ môi không nói nên lời. Anh không muốn nhưng trong lòng đâu em ơi, mưa rơi cho đến bao lâu thì mọi niềm đau biến mất trên bờ. No messing about, just bludgeon the way. Alarm. Nedved. Seedorf. Rummenigge. He can run onto that. Van Basten was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. Thuram. Anh ơi em mong anh sẽ biết trong lần sau anh bên trong quên. Cười nhẹ nhàng và bình yên, muốn thấy bình yên chẳng lâu dài. Chẳng trên không chẳng tương tự ấy, cô đơn đi qua bao tháng ngày. Một người cật buồn, một người say, làm sao để vơi nỗi đau này. Chẳng còn ai bên em ngồi say mỗi sớm mai, chẳng còn ai để em kề vai mỗi khi buồn. Van Basten Thì wants to người get em on the không end còn of muốn this, ta trở lại. but it's Chỉ Eto'o. mong một chút bình yên giữa tâm hồn cơn mưa đang rơi. Chỉ là em dẫu che đi thôi. Anh ơi, đừng về Here's đây Van đã không Basten. nỗi. Played into space. Chỉ mong trái tim này yên bình, yên bình. Plays it Cơn mưa short. trong tim cũng đã Count is tàn. rising. Anh bán That's đi six. mọi nỗi buồn để chẳng còn gì ngoài thanh thản. Em ơi anh Nedved muốn moves mỗi tối short. đến anh không phải thất And tình. it's Muốn hoisted quên clear. một bóng hình em để lại trong Sporting are looking to tim. go forward Anh now. không thể đến đã có bấy nhiêu đêm phải Foot kiếm in. tìm, kiếm thêm một lý For a do moment you cho thought that cuộc was tình going somewhere, không but they'll have to go again. tên. Anh đã thức xuyên đêm, anh đã cố gắng để quên em, nhưng anh biết trong So con that's gonna be tim another anh corner. không đành. Màn đêm xuống muốn buông tay, sâu sắc kín nỗi nhớ đông đầy. Anh đang chất dần ngày từng ngày em ơi. Nedved with a short one. Sakai plays it in. Cannavaro tries to clear. Van Basten. Oh, he's onto this. He's in a good position. Now the finish! Nhớ em rất nhiều, em Look, ơi there anh are nhớ always em rất tactical nhiều. adjustments for any Anh nhớ coach to make cả at nhớ half-time, nhà, but when nhưng you're em đâu nhớ gì đến ta. Half-time whistle Nước yêu goes. chẳng nhiều, khi chia ly Steady, sẽ đau solid, rất and for nhiều. now, Đau where đến they trong want to tâm be. linh Just hồn one goal, và and they have it. màu băng Good da. effort from both sides. Em ơi anh Half-time, muốn mỗi it tối is đến 1-0. anh không phải thất tình. The Muốn first quên half một compared bóng with your em để expectation. lại Peter, trong this is far from a lost tim. cause. Yes, Anh they've không been thể hit đến once by đã có a bấy nhiêu pacey đêm phải opposition, but kiên they've trì, asserted more kiếm thêm control một lý and do look capable. cho cuộc tình không tên. Sporting lead by Anh đã 1 goal thức to xuyên 0 đêm, at anh đã half-time. It's cố been a gắng good để display quên from them em, so nhưng anh far. biết trong A con stable tim anh start to the không game, đành. and they are in a goodish Màn đêm place. xuống muốn buông First tay, half sâu is sắc behind kín us, nỗi and the nhớ đông score đầy. is Anh đang currently chất dần ngày 1-0. từng ngày em ơi. Anh đã thức xuyên đêm, anh đã cố gắng để Whistle quên goes, em, nhưng and anh we biết start trong the con second tim half. anh không đành. Sporting, Màn đêm no, xuống this does muốn not buông look tay, good. sâu sắc kín nỗi nhớ Rodri. đông đầy. Anh đang chất They dần picked it ngày up out từng ngày wide. em That's been intercepted. Rummenigge. That was good pressure, just pounded him off it. Islam. Very nicely done. Van Basten might just make this. Nedved. Oh, now here's an interesting matchup. And the goalkeeper's got a good palm to that.
Barcelona, making a fresh attempt to release someone in behind from back to front. And this is something different. Mặt trời đã vượt lên Nedved. bên cạnh là bờ vai của em Ball đang driven trên towards. quên. Climbs up big. Firm header, just off target. That's a really decent chance. Gặp em như tỉnh dậy từ trong màn đêm, tình yêu của em giống như mặt trời, một mặt trời ngây thơ đưa anh đến với những chân trời mới. Bên anh qua nỗi đau đổi vơi rồi khâu trái tim chưa biết bao lần lỗi. Em cái nắng dịu dàng trên môi là ánh sáng dẫn lối anh tìm ra ý nghĩa sống lúc anh gục ngã rồi ôm lấy anh như lúc anh lẻ loi. Anh yêu em yêu nhất trên đời. Mặt trời nhỏ bé thắp sáng lên khu vần tinh, đèn xinh như hạt nắng chiếu xuống đây khi bình minh. Bầu trời không còn mây ngay khi anh thấy em mỉm cười. Em ngây thơ như mấy vừa 20 và dẫu biết thế gian luôn đôi tay thì anh xin nguyện mãi mãi sẽ không buông bàn tay. Mặt trời ơi ở đây bên anh lấy con tim và ta bên nhau thế gian đang xoay. Đã có lúc anh buông xuôi tất cả, mãi sống trong cơn đau em mà rồi em ghé qua tia nắng lên ban mai khu vườn long lanh như bức tranh mùa hạ. Ven mái tóc vẫn lên môi nhẹ nhàng khẽ nói bên tai anh yêu nàng rồi lấy em bên ánh nắng ban mai. So time for change. This one has been on the cards for a little Anh while. đến với những chân trời mới, bên anh qua nỗi đau để vơi rồi khâu trái tim chưa biết bao lần lỗi. Well seen, saw that coming. That was well played, well stopped. Van Basten. Oh, he's given it away. Big chance. No mistake. And this is getting better and better. Oh, very smart. He just got it right. It's a simple game. A striker's job is to find the space as often as possible, and he did exactly that. Sporting are sitting pretty. 2-0 up. The turning of the screw comes to mind, Peter. They've got them where they want them. Rodri did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Sporting still have the cards to affect this game. Islam played towards the other side. Saka. Mateus looking for options for movement. Here's Rodri back into the middle. Oh, that's clever. Saka. Oh, can he get onto this? Drogba. Oh, well cut out. No margin for error there at all. Cross flung into him. He gets big. It's in. Played to within one. Interesting. Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish. Kohler demonstrated great strength there. I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away. I think it's just top play. We have got ourselves a game here. I think they can sense a comeback here, and so can this crowd. It's all systems go now. Facing up to his adversary, this is a formidable matchup. Barcelona land themselves into the proverbial cul-de-sac there. And that's well seen too. So 2-1 now, and things have got a whole lot more enthralling here. Yeah, this is a real psychological test now that will tell us whether one side buckles and the other kicks on. He's got away. He's been bundled over, that is a foul. And he's going to have his name taken. Well, this is worrying. He is not the sort of player who tends to stay down. Vigo looking to play it into the box. So he's plotting something before playing it in. Dealt with nicely by the defence.
hesitation. cố gắng mãi để quên nhưng chẳng thể anh ngu Well, the corners anh keep on ngu coming. This is their 8th of the game now. xin đưa anh thoát khỏi những mùa gió vì em đã khát sớm quá trong lòng anh đêm nay đã rằng em mãi mãi không trở về về với anh một vết cắt đêm nay chẳng lành trong lòng anh bấy lâu vẫn lạnh tình của em vẫn còn ở trong anh vì em đã khát sớm It's quá Saka. trong lòng anh đêm nay Now it's đã Figo. rằng em mãi mãi không trở về về với He's anh got through. một vết cắt đêm nay chẳng lành trong lòng I don't think he can quite believe he didn't capitalise on that. He clearly fancied his chances. dầu răng kín ở trong tâm hồn giống một nhà xa mang tên trái tim buồn bã tình đã lỡ thế nên anh đành đưa tình vào mơ có ngờ đâu anh mơ đến tận bây giờ tìm em trong nỗi đau vô tận đến khi nào lòng anh ngừng cô đơn vì cô đơn giữ anh ở lại với những kỷ niệm đau đớn vì anh luôn tin vào chính mình anh không tin vào duyên số anh từng nghĩ rồi thế nào ta vẫn nắm chắc đôi tay nhưng đâu ai sẽ có ngày em buông tay mà đi mãi chỉ còn nỗi buồn vất vậy anh loay hoay với chính mình tình này trong giấc mơ yên bình rồi lấp trong đại dương nỗi nhớ tình này một mối tình đã lỡ trái tim anh ở đâu rồi em mang đi mà không hỏi biến nơi đây thành chốn thiên đường cô đơn And that interception. gửi cho anh ngần nỗi buồn mang tim anh và đi chốn chỉ còn anh vẫn đang đi tìm trái tim tìm đến bao giờ Figo. Oh, that is a nice touch. Barcelona need to give it everything they have, kitchen sink included. đêm dài vầng trăng đưa đôi đôi chân chẳng ngừng lại Not much time now for trái anything câu fresh to bên happen, nhau I bình think. yên mãi Bit too much weight on the trái pass. năm tháng bên nhau quá dài vì anh luôn tin vào chính mình anh không tin vào duyên số anh từng nghĩ dù thế nào ta vẫn nắm chắc đôi tay nhưng đâu anh sẽ có ngày em buông tay mà đi mãi chỉ còn nỗi buồn vẫn vậy anh loay hoay với chính mình Oh, that's an inviting ball. tìm lại trong giấc mơ yên bình rồi lạc trong đại dương nỗi nhớ tìm lại một mối tình đã lỡ trái tim anh ở đâu rồi em mang đi mà không hỏi biết nơi đây thành chốn thiên đường cô đơn gửi cho anh ngần nỗi buồn mang tim anh và đi chốn chỉ còn anh vẫn đang đi tìm trái tim tìm đến bao giờ anh không cần mỗi khi đêm về em luôn ở trong những giấc mơ anh đưa tay với nhưng không thể tương lai này anh có đâu ngờ em ơi đừng bắt anh đi tìm anh muốn dừng chân để nghỉ ngơi trên vai nặng gánh tâm tư đầy con tim của anh nghèo khô rồi người ơi đêm nay anh nhớ em mưa đang rơi trước thềm chỉ là đêm nay anh lâu uống say nên lại thế một tình yêu anh mang theo suốt đời trăm năm sau cũng chẳng đổi chỉ là đêm nay anh đã chẳng thể giữ lời hứa rằng anh sẽ luôn cười sẽ yêu đời dù không có em mình sẽ cất nhau
đáy sâu của tâm hồn. Và anh phải quên người, phải quên rồi để bước tiếp thôi. Chỉ là khi mưa rơi trái tim chẳng nghe lời. Đêm nay anh làm mơ thấy em rồi. Anh yêu em hơn những gì em biết. Vậy mới anh chỉ muốn em yêu rằng chẳng ai thay được. Tình yêu em trao anh là duy nhất trên đời. Ôm trong tim không bao giờ để mất. Dù là em giờ đây chắc cũng đã quên rồi. Rượu nồng vì đắng xót xa, gửi buồn vào những tiếng ca. Đời ta vắng người, đời chẳng mấy thiết ta với niềm vui. Đừng để lòng mãi cứ đau, vì người chẳng muốn thế đâu. Vì anh biết là người chỉ muốn thấy anh luôn được vui. Rằng anh sẽ luôn cười, sẽ yêu đời dù không có em. Mình sẽ cất nhau vào đáy sâu của tâm hồn. Và anh phải quên người, phải quên rồi để bước tiếp thôi. Chỉ là khi mưa rơi trái tim chẳng nghe lời. Đêm nay anh làm mơ thấy em rồi. Anh yêu em hơn những gì em biết. Vậy mới anh chỉ muốn em yêu rằng chẳng ai thay được. Tình yêu em trao anh là duy nhất trên đời. Ôm trong tim không bao giờ để mất. Dù là em giờ đây chắc cũng đã quên rồi. Đêm về mang tháng năm ta cùng em nhìn sao trước nhà. Chỉ là những giấc mơ qua, nỗi đau tan ra. Người nhớ hay quên phút giây êm đềm. Tiếc thay tình nhanh đi vội đến. Người đã xa rồi, khóc hiên ta ngồi để nhớ muôn đời thanh xuân. Một mình anh ngơ ngẩn ở giữa căn phòng, nhớ em anh giữ trong lòng. Đêm nay cô đơn về ngang qua, làm anh chẳng thể yên giấc. Một ngày đang đến nơi cuối chân trời, yêu em anh đã quen rồi. Chỉ là không em nên cần phòng này. Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world. Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest. It is the perfect backdrop for the players to walk out to. This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world. No decibels spared in this collective chorus. Nhưng tình yêu của anh vẫn còn, càng nồng cháy lúc mất nhau càng thấy đau. Ngày qua những cảm xúc lưng chừng, ngắm mặt mưa phùn rơi chẳng ngừng. Ngày lòng mang theo nỗi đau muôn đời. Người nhớ hay quên phút giây êm đềm.
gone for goal. And the goalkeeper watches it past. Well, he's hit it well enough for me. I suppose it could be a deliberate attempt to just draw that defence out. And it's Neymar. Bale. Lahm delivers. Here's a corner. Well, look, they know they've got a height advantage, and it's time for them to use it. And he's taking no chances there. Neymar really added the width. Oh, what a climb! Firm header just off target. He did so well there, it's just a shame about the accuracy. Với tay lên khung trời cao xa kiếm em trong biết bao thiên Martini. Rummenigge. Expertly cut out, really nicely có done. mấy lần đau Now it's Neymar. có lẽ đến lúc nên quên đi Facing up to his adversary, this is a có lẽ formidable đến lúc matchup. quên đi nỗi Oh, that's buồn such a mà good tình goal. yêu More đem of that, cất please. Well, có clearly lẽ he chỉ didn't win đến that way, đây and thôi he is as disappointed as anyone. Did that because it had a decent chance of progressing. có lẽ đến lúc nên quên đi lời ngày từng yêu em có lẽ đến lúc con tim ngừng đợi cho trời đừng mưa nữa có lẽ chỉ đến đây thôi Said about that pass the mắt manner. nhìn rơi đêm dài He had nobody else to help out there. Now it's Kimmich. The ball is bounced loose now. Kimmich, just like so many of his contemporaries, is proving very good at driving forward. Nice try, but he wasn't buying it. Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. And he's picked out the run. Rummenigge. vẫn luôn mong em đừng yêu Great ai work on the overlap. bởi tim He's anh had vẫn a đã goal. để And he dành has kept it out somehow. Van Basten really must be thinking what he has to do to score there. giấc mơ với tay lên khung trời cao xa kiếm em trong biết bao thiên hà tìm hoài chẳng thấy cuộc đời có mấy lần đau có lẽ đến lúc nên quên đi người mình từng thương yêu nhất có lẽ đến lúc quên đi nỗi buồn mà tình yêu đem cất No messing about, có just lẽ chỉ blocks đến away. đây thôi khi em trôi theo chân trời xa xôi có lẽ đến lúc nên quên đi ngày từng yêu em có lẽ đến lúc con tim ngừng đợi cho trời đừng mưa nữa He's never the type to turn có down lẽ a chỉ challenge, đến is he? đây thôi nước mắt ngừng rơi đêm dài ngừng trôi And here's Neymar. Well, from experience, I can tell you he'll get a lot of stick for getting that one wrong. Neymar. No joy this time. For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Kimmich. It's an inviting looking ball that. Araujo gets across to intercept that. And it's Neymar. That's good play. Excellent challenge there, uncompromising. Seedorf. Sporting are opting for an early change in personnel. They decided against waiting until half-time. Chouameni, Tomiyasu. Looking for options for movement. Và đời thật đẹp biết mấy sau cơn giông này mỉm cười và niềm vui sẽ đến bên em ngay Shifted off it. sớm mai
show some real belief here. Kimmich is behind this one. He's having a go. Nhẹ nhàng ôm ấp những nỗi buồn, và buồn này sẽ đáng yêu hơn. Và khi em France look happy to sit back for the moment here. Yeah, everything they're doing screams counter-attack, but it's a long counter-attack. When they win it back, they're not wasting any time. They're just trying to get the runners away as quickly as possible. người là một đóa hoa trong And he's managed to get free. lung linh rực rỡ. That's just playing it safe and simple. Và đời thật đẹp biết mấy sau cơn giông này, mỉm cười và niềm vui sẽ đến bên Back into the em middle. ngay. Maldini Một is sớm charging up on the mai overlap. thức dậy tình yêu tràn đầy. Lahm. Chỉ cần không vui hay và thật sâu nhắm mắt lại, người sẽ thấu rằng những điều hạnh phúc ở ngay đây luôn sát bên em. Và thật sâu nỗi cô đơn qua bờ và đất trời vẫn muốn dắt tay ôm tấm thân này. Oh, lovely header, but really it was all about the delivery. He was always going to do that one way or another. A fantastic effort, simply fantastic. France have penetrated for the first time. Well, I think the managers are going to have to scrap whatever they had in mind for the half-time team talks. One has got to tone it up now and the other has to tone it down. He is just caressing the ball. Well, not the worst attempt. And that is going to be the final action of the first half. So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room. And while there was a genuine flow about the game, most importantly, there has been just one telling moment. It is still very tight here. The game still up for grabs. And the half-time score, 1-0. Yeah, you don't get any points for stating the obvious, Peter, but thankfully this is still very savable. Keep things simple, keep the intensity high, and go for an early goal. If that happens, it's a game changer. Anh đang buồn mưa đang rơi, em quay bước ra đi sẽ là bờ môi không nói nên lời. Anh không muốn nhưng trong lòng đau em ơi, mưa rơi cho đến bao lâu thì mọi niềm đau biến mất trên đời. Whistle goes, and we start the second half. Sporting really need to bring up their intensity and rhythm a notch or two, Peter. Just looked a step too slow on everything. Terrific header! Header just off target. That's a really decent chance. Chẳng còn ai để em kề vai mỗi khi buồn, thì người em không cầu mong ta trở lại, mà chỉ mong một chút bình yên giữa tâm hồn cơn mưa đang rơi. Chỉ là em dẫu che đi thôi anh ơi, đừng vì đây đã không cùng lối thì thôi, chỉ mong trái tim này yên bình yên bình. Sporting come out this half somewhat altered. Well, I think it's the perfect time to make a change. I heard that cross miss everyone is an absolute mystery to me. It warranted a finishing touch. Người bỏ ta đứng chừng nơi đây ngọn thác, mất đang chiều nằm trong tiếng mưa đang rơi. Thì tôi xin hẹn em chân trời khác, lúc hai ta đã đi hết cả cuộc đời. Đêm đang tới anh đang buồn mưa đang rơi, em quay bước ra đi sẽ là bước không nói nên lời. Anh không muốn nhưng trong lòng đau em ơi, mưa rơi cho đến bao lâu thì mọi niềm đau biến mất trên đời. Đêm đang tới anh đang buồn mưa đang rơi, em quay bước ra đi sẽ là bước không nói nên lời. Anh không muốn nhưng trong lòng đau em ơi, mưa rơi cho đến
on to this. Oh, really well played. Towards the back stick. Schmeichel is there to take. Pull it under intense pressure. Yeah, what they've got to realise, Peter, is that they won't get away with excessive force for long. So they're running a Bao fine lâu line để there. khâu lành thôi And it's nhận pulled back. lấy mấy cơn đau về đêm đêm yêu vào giấc mơ tan vô hạn quên Oh, thời there's gian nothing wrong with the service. They've rơi just been rơi very lại wasteful rơi in the vào air. nơi dạ dối đến khi em ngỡ ngàng lời yêu như vỡ ra cuộn tròn theo chiếc lá đã lấp đi âm thanh son loay hoay phải kiếm tiền kệ mộng mơ như trẻ thơ làm sao để sống tốt có lắm đây nhưng không may bao đắm say em đây phải yêu thế này cuộc tình lên trái tim mình đổi lấy phong trình đầu đàn trong lặng thinh cứ ôm nỗi nhớ vô tình cực hình sâu cây ngăn mây cho lắm đây buộc vào thân xác hao gầy để biết sau này cả xóa đi được không mộng chỉ đẹp khi vui cố yêu đừng rồi mãi cuộc tình lên trái tim mình. They're coming again and again. I think they just have to keep forcing the issue and they'll get clinical. Busquets. That was good alertness. Cô đơn vất vả tình ngày dài dài không nắng Oh, the mai time has chẳng arrived to phai start taking thương risks. cho They tấm may well thân be chẳng happy nghi just to ngại level this. đến khi em ngỡ ngàn lời yêu như vỡ ra cuộn tròn theo I chiếc thought lá they got off đã lightly lấp there. đi The âm odds thanh were stacked son against loay them. hoay phải kiếm tiền He has found the way kệ through. mộng mơ như trẻ thơ làm sao để sống tốt có lắm đây nhưng không may bao đắm say em đây phải yêu thế này buộc tình lên trái tim mình đổi lấy phong trình đầu đàn trong lặng thinh cứ ôm nỗi nhớ vô tình cực hình sâu cây ngăn mây trôi lắm đây buộc vào thân xác hao gầy để biết sau này cả xóa đi được không mộng chỉ đẹp khi vui cố yêu đừng rồi mãi buộc tình lên trái tim mình đổi lấy phong trình đầu đàn trong lặng thinh cứ ôm nỗi nhớ vô tình cực hình sâu cây ngăn mây trôi lắm đây buộc vào thân xác hao gầy để biết sau này cả xóa đi được không mộng chỉ đẹp khi vui cố yêu đừng rồi mãi buộc tình lên trái tim mình. Poor throw that, kicked off with relative ease. There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they? Climbs up big. He should have put that one away. Sorloth has reacted in utter shock here. For him, the keeper has pulled off the em impossible. trong nỗi đau vô tận đến khi nào lòng Van anh Basten. cô Van đơn Basten takes control of it. vì He's not cô gonna đơn let giữ it anh ở lại với những kỷ niệm đau Forwards đớn with intent. vì That's anh positional luôn goals, tin vào chính mình utilisation of anh space. không tin vào duyên số anh từng nghĩ dù thế nào ta vẫn nắm chắc đôi tay nhưng đâu ai sẽ có ngày em buông tay và đi mãi chỉ còn nỗi buồn vẫn vậy anh loay hoay với chính mình tìm lại trong giấc mơ yên This is the bình time you need that pace. rồi lạc trong đại dương nỗi nhớ tìm lại một mối tình đã lỡ trái tim anh ở đâu rồi em mang đi mà không ngồi biết ai đây thành chốn thiên đường You can never be cô sure of đơn runners in the space. gửi Just cho as anh long lần as the nỗi space left buồn behind bằng tim is anh filled. và đi chốn chỉ còn anh vẫn đang đi tìm trái tim tìm đến bao giờ I just feel they're onto something here, despite not pulling that away, you know.
lỗi And vẫn he vẫn looked vậy. as if he'd Anh beaten the loay hoay short với keeper chính there. mình. I think he's done great there, both reading it and dealing with it. Tìm lại trong giấc mơ Number 3 coming up. yên bình. And it's been taken Rồi lặng short. trong đại dương nỗi nhớ. Tìm lại một mối tình Tromeni đã is there, and he lâu. can get that Trái clear. tim anh ở đâu rồi em mang đi mà không hỏi. Biết nơi thành chốn thiên đường cô đơn. Gửi cho anh thật nỗi buồn, mang tim anh và đi chốn. Chỉ còn anh vẫn đang đi tìm trái tim. Tìm đến bao giờ anh không nắm mỗi khi đêm về. Em luôn ở trong những giấc mơ. Anh đưa tay với nhưng không thể. Tương lai này anh có đâu ngờ. Em ơi đừng bắt anh đi tìm. Anh muốn dừng chân để nghỉ ngơi. Trên vai nặng gánh tâm tư đầy. Con tim của anh nghèo khô Headed rồi. for the penalty box. Seedorf with the short one. And that is as far as it goes. Quite a game, and one that was always on a knife edge until the very final whistle. No shortage of endeavour, effort, at times effervescence, but just one goal to show for all of that. Là lý do khiến tim anh đi How nhầm would you sum up what we've witnessed, Jim? It's just a bad day at the office, Peter. They look below par in all areas, and it has to be cause for genuine worry. Now it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening. Chìm đắm trong phút giây khi ta gặp gỡ, một tình yêu đẹp như giấc mơ, biển dù em đưa ta đến gần hơn. Một nụ hôn đặt lên tóc em, ta mong chiều buông gió biển khơi. Nói yêu em trăm lần cũng chẳng hết tâm tình này, muốn tan ra theo từng tiếng sóng biển ơi. Biển dù em đưa ta vào một cơn say, cầm tay em và bên em khi em khóc, khi em cười, cũng giống như dòng biển trắng ngày nào mà không ôm lấy cá. Và em ơi biển khơi mênh mông nơi phía xa chân trời, cũng chẳng thể nào bằng tình yêu anh dành cho em lúc này. Nằm bên em trên cát, cùng ngắm những ngang mây, chỉ muốn như thế đến khi đêm dần xuống và ông chẳng nghe ấp dậy sang thế giới này. Ngày không khí môi anh hôn nhẹ vào môi em, thả hồn bay vào trong đám mây, lòng chợt yêu cả thế giới này. Chìm đắm trong phút giây khi ta gặp gỡ, một tình yêu đẹp như giấc mơ, biển dù em đưa ta đến gần hơn. Một nụ hôn đặt lên tóc em, thơm hương chiều buông gió biển khơi. Nói yêu em trăm lần cũng chẳng hết tâm tình này, muốn tan ra theo từng tiếng sóng biển ơi. Biển dù em đưa ta vào một cơn say, cầm tay em và bên em khi em khóc, khi em cười, cũng giống như dòng biển trắng ngày nào mà không ôm lấy cá. Và em ơi biển khơi mênh mông nơi phía xa chân trời, cũng chẳng thể nào bằng tình yêu anh dành cho em lúc này. Cầm tay em và bên em khi em khóc, khi em cười, cũng giống như dòng biển trắng ngày nào mà không ôm lấy cá. Và em ơi biển khơi mênh mông nơi phía xa chân trời, cũng chẳng thể nào bằng tình yêu anh dành cho em lúc này. Làm miên man con sóng, là ánh nắng sớm mai, là lý do khiến tim anh đi nhầm lối. Lặng im em không nói, chỉ tiếng sóng cất lời. Một bài ca cho ta dắt lại gần bên nhau, thả hồn bay vào trong đám mây, lòng chợt yêu cả thế giới này. Chìm đắm trong phút giây khi ta gặp gỡ, một tình yêu đẹp như giấc mơ, biển dù em đưa ta đến gần hơn. Một nụ hôn đặt lên tóc em, thơm hương chiều buông gió biển khơi. Nói yêu em trăm lần cũng chẳng hết tâm tình này, muốn tan ra theo từng
là ông chẳng em dậy sang thế giới này. Ngày không khí môi anh hôn nhẹ vào môi em, thả hồng bay vào trong đám mây, lòng chợt yêu cả thế giới này. Chìm đắm trong phút giây khi ta gặp gỡ, một tình yêu đẹp như giấc mơ, biển dịu em đưa ta đến gần hơn. Một nụ hôn đặt lên tóc em thơm hương chiều buông gió biển. Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and very visible that there is much pride around it. Chants of filling areas, proud renditions of hymns and songs. It is the perfect sound. Khi em khóc, khi em cười, cũng giống như dòng Have biển in front trắng of us ngày this nào mà không gloriously ôm lấy imposing cả. arena. Absolutely Nơi biển khơi mênh mông nơi phía xa chân trời, cũng chẳng thể nào bằng tình yêu anh dành cho em lúc này. Cầm tay em và bên em khi em khóc, khi em cười, cũng giống như dòng biển trắng ngày nào mà không ôm lấy cát. Và nơi biển khơi mênh mông nơi phía xa chân So away trời, we go then. cũng chẳng thể nào bằng tình yêu anh dành cho em lúc này. Kimmich. Sâu răng kín ở trong tâm hồn giống một nhà gian. So Jim, tell me this, who are you looking for in particular here? I really like the look of this guy, Foden, who to me as a player has a bit of everything. An eye for goal, quick feet, great vision, and a willingness to take on his defensive duties when required. Although he's probably best deployed out on the right, where his best attacks seem to emanate. Okay, interesting. Looking for options for movement. Vì em đã cắt xa quá nhiều, trong lòng anh đến nay đã hiểu rằng em mãi mãi không trở về với ai. Một vết cắt đến nay chẳng lành, trong lòng anh ấy lâu vẫn lạnh. Tình của em Look, vẫn they're prepared to be quite physical to contain any danger that might come their way. Oh, can he get onto this? Stood up well to him there. Oh, just skips past his man. Suarez couldn't quite force his way through this time, but boy, he had a go at it. Oh, look, his determination needed to be greater than the obstacle he was faced with, and it wasn't. There's the shot! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. Maldini. There's a probing ball. Yeah, they were looking for a counter-attack. Still goalless. Oh, that's wonderful work, this. Well, quality clearly deserted him at the crucial moment. Yeah, the idea was right, the delivery wasn't. They can revisit that further on. Sporting with their first corner, the first in the game for either side, actually. Pullet plays it short. Pullet. Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that. Schneider. Manchester United disappointing in the end there. They lack urgency. And smartly reclaimed. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive? Foden looking to run onto it. Just as I thought, Peter, it looks like this is a side that's setting themselves up for a counter-attack. Yeah, stand by for the early ball, the big one over the top. Yeah. Shot a goal! Well, the finish certainly didn't match the build-up. Oh, the pass was sublime. The finish was substandard. What a disappointment. Valverde. The pass is intercepted. He's in space and looking for options. Schneider. Luis Suarez. Nỗi đau tan rã, người nhớ hay quên phút giây êm đềm, tiếng thay tình nhanh đi vội đến. Người đã xa rồi, góc hiên tàn hồn,
Chouameni. Now it's Kimmich. Fires it in low. And Knight can get it clear. Messi. Confident pressing going on here. And it's Phillips. And here's Van Basten. Van Basten. And a header! Leicester gets rid without sophistication. Spread out to the left. Kimmich making good progress on the right-hand side. Nicely aimed pass. Well, that is not the best ball. He offers an apologetic look. Well, that's down to a simple miscalculation. No more, no less. And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. And here's Van Basten. Gives it back. He's got no choice here. He had to go backwards. Maldini. Goal here just before half-time could mean a great deal. Chouameni. Maldini. There were better options before the ball was lost. Easy to save him up here, I know. Lovely bit of skill. Kimmich stood his ground strongly. The defence just about came out on top, but they were so contested. He's got the shot away! Goal! And for such a big name in your side to register very close to the break, not only creates a real buzz in your dressing room during the break, but dispirits the opposition too, and sets up a decent chance to go on and finish this game to their liking. Simplicity itself. Yeah, it's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner, and he picked them off instead. So we have our breakthrough. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the #1 contender, and he's done it again. Luis Suarez. Shapes to shoot! It's run loose. Who's going to get... Oh, what has happened here? And we've reached half-time. Well, it's a half which has simmered along nicely, warming up to what may be a more open second half to follow. Yeah, you don't get any points for stating the obvious, Peter, but thankfully this is still very savable. Keep things simple, keep the intensity high, and hope for an early goal. If that happens, it's a game changer. And we're underway again. Sporting can really do with some bigger names standing up here. At times they didn't even look as if they knew what they were doing. Another pass just keeps it ticking over. Quality ball. Oh, good read. That's great positioning, so good from him. He won't be happy with that one. It's a sharp pass. Gullit. He's had a shot! Oh, taken with style. They have grabbed themselves an equaliser. And it's another really good show of character. I love the spirit and togetherness they muster. Never know when they're beaten. Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish. Van Basten demonstrated great strength there. I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away. And I think it's just top play. And that has added a whole new complexion to the game. Yeah, it's a very good contest with two very good sides, and with such great individual talent on show, it could go either way. So, Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now? Well, I think he just is concentrating on the shape here, and he wants them to press as high as they can and get in the right position to do that collectively. Sporting have their second corner now.
Not pretty, but it gets the job done. Played back in. And now a sudden chance to counter. And here's Messi. Plays a delicate ball. Oh, well played, well sorted out. Oh, good-looking ball. And it's Van Basten. Manchester United can breathe again, just. You know, it was an intervention that had to be made. Serious trouble lay in store. Good spot, he's seen the run. Kimmich carries the ball down the right. And that's put paid to a promising move. Schneider. And he's there to belt it away. And that's been won straight back. Valverde. Bout of passing here, really easy on the eye. That's just playing it safe and simple. Van Dijk. And here's Suarez. Luis Suarez. A slightly better ball would have led to a very different outcome there. That was just poor decision-making and a weak execution. Well, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance. The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration. Pull it. And that's gone behind for a goal kick. Substituição para o Sporting. Número 12. Both sides then taking this chance to turn to their benches. Vão dar os seus lugares a número 13, Drogba. Número 18, está a proceder-se a uma substituição. And the whistle's gone, presumably for offside. That has not gone well. Moved on forwards. Oh, strongly challenged there. Chouameni. And he goes cross-field. Now it's Barella. Haaland! And he's really put himself on the line here. Substituição para o Sporting. Size really matters, and it's time to make it matter now. Abandona o relvado e vai entrar com o número 2. Está a acontecer uma substituição. Tomiyasu clears it away. Don't you just love the level of intensity here? Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be. And the counter is on. Sporting have, after this, one further opportunity to make a substitution. Still anyone's game this. One moment can decide it.
It's a very open game and an exciting watch. There are no signs of nerves or caginess from either team. This pitch is go-for-it territory right now. Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling. And here's Nunez. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. Sporting do have a chance to counter here. Rummenigge. Played in. Cross deflected over the goal line for a corner. All the big boys are set for this. It's like land of the giants in there. Great hit! And that is as far as it goes. So it does end all square.